Madrid là một trong những cái thành phố mà có rất là đông khách du lịch, cho nên các bạn đi trên đường thôi các bạn thấy rất là nhiều người. Đấy là cái chợ San Miguel, một trong những cái chợ mà bán đồ ăn, bán tapas rất là nổi tiếng ở khu vực trung tâm này. Bạn nào mà không biết ăn gì thì cứ đi vào đó đi dạo một vòng. Bữa mình cũng có làm một clip về ban đêm ở chợ San Miguel rồi. Gọi là chợ nhưng mà nó thật sự nó chỉ bán đồ ăn thôi nha. Chợ đồ ăn. Là cái món mà xứng đáng để mà ăn nhất trong cái chợ này là hải sản. Các bạn có thể ăn cái con ốc móng tay quỷ á, ốc móng tay quỷ mà hay còn gọi là ốc móng rồng, hoặc là ăn cái con sò điệp hoặc là hàu cũng được. Hải sản trong đây cũng khá rẻ và giá cả cũng ăn được. So với Việt Nam thì không rẻ hơn, nhưng mà so với lại Madrid thì giá như vậy là hợp lý. Vào trong cái chợ này thì phải cẩn thận túi xách, túi đồ này nọ, nếu không là rất là dễ bị móc túi. Đấy, các bạn thấy đông chưa? Sorry. Và có rất là nhiều quầy đồ ăn khác nhau. Người Tây Ban Nha thì họ rất là thích uống một ít rượu hoặc một ít bia trước cái bữa ăn, và ăn một ít tapas trước bữa ăn. Nên khi bạn vào một cái nhà hàng nào đó, lúc nào cũng sẽ có một cái quầy bar rượu bia ở phía dưới, để cho mọi người có thể uống rượu uống bia, nói chuyện linh tinh tinh, xong rồi mới bắt đầu vào ăn món chính. Các bạn có thấy món này không? Là một trong những cái món khá là nổi tiếng ở Tây Ban Nha, đó là mình có thể gọi nôm na là ốc móng tay quỷ. Tí xíu mình sẽ kêu một phần này ăn. Và wow, còn có cá mặt quỷ nữa nè. Món tiếp theo mà mình giới thiệu mọi người là món tay quỷ. Ở Tây Ban Nha mọi người khai thác cái món này ở phía bắc, vùng biển phía bắc Tây Ban Nha rất là nhiều. Cái phần này của nó dính vào trong mỏm đá này. Các bạn thấy nó vẫn còn dính một ít đá vào trong này, thấy chưa? Khi ăn mình sẽ bẻ cái này ra. Phía trong nó có phần thịt không? Mình sẽ ăn phần thịt này thôi, còn cái phần vỏ này mình sẽ bỏ đi. Còn nguyên cái này sẽ bỏ đi. Cái thịt nó sẽ hơi dai và khá là mọng nước và rất là ngọt. Cảm giác giống như là đang ăn xá sùng rồi đó. Cái này mà họ phải cho mình một ít sốt gì đó ăn nó sẽ ngon hơn. Ở đây họ không có cho sốt, chỉ ăn như vậy thôi. Con này á, hồi xưa á, còn được gọi là ốc móng chó hoặc là ốc móng rồng. Người ta gọi là ốc móng chó là cái tên gọi truyền thống, nhưng mình vì cái tên nó xấu quá, sau này bán khó hay sao đó, họ chuyển sang họ gọi là ốc móng rồng, gọi là ốc móng tay quỷ để cho bán nó chạy hơn. Thì cái món này nó rất là mắc, vì sao? Là vì nó bám ở trên những cái mỏm đá, người ta đi khai thác rất là cực và rất là khó khai thác, vậy nên giá của nó đôi khi lên tới vài triệu đồng một ký Việt Nam của mình luôn. Như các bạn thấy ở đây họ bán có 6 con mà bán cho mình tới 11 mấy euro lận, là khoảng 300.000 Việt Nam đồng cho 6 con này, là một con 50-60.000, rất là mắc ở đây. Mình thì mình không thích vào trong cái chợ San Miguel này ăn cho lắm. Thường thì ví dụ bạn nào muốn vào trong đây gặp gỡ bạn bè á, tại vì họ sẽ có một cái khu bàn ghế chính giữa, sẽ có những cái quầy hàng xung quanh, và có một cái khu bàn ghế chính giữa mọi người sẽ tụ họp lại ăn cùng. Thì chỗ đó thì mọi người có thể nói chuyện với những người lạ, làm quen thêm những người bạn mới, hoặc là có bạn bè vào đây thì ngồi uống bia, ăn tapas cũng vui. Chứ còn mà bình thường ăn thì giá nó không rẻ. Ví dụ một cái ly nước ép của nó cũng đã bán 3 đồng rồi, 3 euro, trong khi bình thường mình mua ngoài kia chỉ có 1 euro hoặc là 1,5 euro mà còn ngon hơn. Cho nên chợ này được cái là nó có nhiều thứ và nó nhộn nhịp. Mấy bạn có để ý là không hiểu tại sao mà khi mà mình ở Tây Ban Nha nè, mấy ngày đầu thì mặt mình rất là gọn nha, nhưng mà càng về sau thì mặt mình nó lại càng tròn ra. Mình nghĩ là do thời tiết lạnh á, xong rồi cái cơ thể mình nó sẽ tự động thích nghi với khí hậu, nó sẽ vận chuyển mỡ lên trên gương mặt, lên da, lên thịt, cho người mình nó nhiều mỡ hơn để mình có thể chống chịu lạnh tốt hơn. Đó là lý do, một trong những cái lý do mà mình nghĩ mặt mình tròn dần từ cái ngày đầu tiên đến Madrid tới bây giờ là như vậy. Bên kia là một cửa hàng kem mang tên là Amorino. Nó rất là nổi tiếng với cái loại kem mà xếp thành hình cái cánh hoa hồng á. Mình sẽ qua đó kêu một cây kem ăn mặc dù trời rất là lạnh. Với lại mình có thể vô đó ngồi một xíu để mà sạc cái pin điện thoại của mình nữa. Ở đây đứng chờ đèn xanh đèn đỏ xong rồi sẽ qua đường. Chẳng ai như mình cả, trời lạnh teo teo hết mà lại còn đi mua kem ăn.
Biết vậy lúc nãy kêu là không lạnh để mà qua ăn kem cho không bị ai dị nghị cả. Đấy, mình sẽ kêu một cái cây kem hoa hồng này. Okay. Hello, hola. Mình mua một cây kem hoa hồng size vừa ở đây là 4,6 euro, khá cao ha. Và mình sẽ chọn vị kem ở đây. Wow, gelato hay là kem gelato rất là hấp dẫn. Dạ. Mình sẽ chọn một cái kem xoài chính giữa, một ít sô cô la, chocolate, and coco. Yeah, coco. Và một ít dừa, và một ít kem dừa bên ngoài. Wow. Thank you. Wow. Oh, so beautiful. Đây là một cây kem của mình. Có xoài chính giữa, một cánh màu vàng cũng là bằng xoài, sô cô la và dừa, rất là dễ thương. Wow, đẹp quá. Don't eat it. Con này cô bảo là đừng ăn nó. Đẹp quá nên không dám ăn. Chính giữa có một ít xoài này, ở trong là sô cô la và ở ngoài là dừa. Mình sẽ ăn trước cái cánh xoài màu vàng trước đã. Vì là kem gelato nên nó khá là dẻo. Khẩu vị của người Tây Ban Nha thì họ hay ăn mặn và ăn ngọt, cho nên kem cũng khá là ngọt hơn so với bình thường. Cái vị xoài rất là tươi và rất là thơm mùi xoài tự nhiên. Cái kem này cũng khá đắt, 4,6 euro, nếu mà tính là tiền Việt là gần 140.000. Ok, 130.000. Nói chung là ăn ở bên đây đừng bao giờ đổi ra tiền Việt cả, tại vì đổi ra sẽ cảm thấy nó rất là nhiều tiền. Nhưng mà không sao, cái kem rất là đẹp và rất là xứng đáng. Kem dừa béo kinh khủng. Trong đây họ còn xay một ít xác dừa vào trong này nữa. Thông thường thì các bạn có thể tự chọn cái vị để họ làm thành cái bông cho mình. Nói chung là mình thích vị xoài nhất, xong rồi tới vị dừa. Còn sô cô la thì mình bí quá, mình không biết kêu loại gì nên mình mới kêu sô cô la thôi. Từ tới giờ mình cũng ít khi ăn kem sô cô la. Ngon quá. Nói chung là cảm giác mà mình ăn thịt một cái gì đó đẹp đẹp thì cũng thú vị. Nghe có vẻ mang rợ mà không sao, đã là đồ ăn thì để dành để ăn rồi. Bên kia họ còn có bạn bán cả cà phê nữa. Ở trong đây thì khá là ấm tí xíu, không biết ra ngoài đường thì ăn kem xong ra ngoài đường mà trời có 5-6 độ như vậy thì không biết ra sao. Mà thôi bây giờ cứ tận hưởng trước đã. Các bạn có thấy thời tiết ở Madrid giống như là con gái tuổi xuân thì không? Vừa mới nắng tươi lúc nãy bây giờ lại héo úa mưa lất phất nữa. Chán thiệt luôn á. Nói chung là mình thì miễn là đừng có mưa là được rồi. Nhưng mà lên hình quay clip lên không đẹp nên mắc công phải cười nhiều cho cái clip nó tươi thôi. Thôi kệ không sao, cũng cố gắng. Bây giờ mình sẽ đi kiếm một cái gì đó ăn tiếp. Trên đường đi bộ tới cung điện nhà vua. Chợ nãy giờ cứ nói 4-5 lần đi tới cung điện nhà vua mà cứ tiêu hoài không thấy tới. Ghé này ghé nọ hoài. Ở Tây Ban Nha có rất là nhiều nơi họ cho thuê xe đạp công cộng như vậy nè. Mọi người có thể đến đây trả tiền vào trong đấy để mà thuê xe đạp chạy một vòng thành phố, cũng khá là thú vị. Đi tới cuối đường đó sẽ là cung điện của hoàng gia. Ở đây có hai cổng các bạn có thể nhìn thấy. Cổng bên phải là dành cho những người chưa mua vé, bên trái dành cho những người đã mua vé online rồi. Và mình đã mua vé online ở đây. Không biết các bạn có thấy rõ không? Rất là tối. Thì mình sẽ cầm cái vé này đi vào cổng bên trái, sẽ không cần phải xếp hàng. Nếu không sẽ phải xếp hàng rất là dài ở bên đây. Oh my God.
Giá cho cái việc mà vào tham quan cung điện là 10 euro. Thì các bạn có thể mua online trước. Mình mà mua online mình chỉ cần đi hẳn vào luôn, không có cần phải xếp hàng dài thiệt lâu như vậy. Và nếu mà bạn muốn tham quan thêm nhà bếp nè, hoặc là những cái gian phòng khác thì phải trả thêm tiền 4 euro, 5 euro gì đó. Cung điện Hoàng gia Tây Ban Nha là một trong cái cung điện mà nổi tiếng bậc nhất về độ xa hoa cũng như là độ hoành tráng. Được xây dựng vào năm 1738. Trước đó năm 1734 thì cũng là cái cung điện, hồi xưa cũng là một cái nơi ở của hoàng gia ở đây nhưng mà bị hỏa hoạn. Sau đó 4 năm 1738 thì họ xây dựng lại nên cái cung điện hoành tráng như vậy. Và ở trong đây các bạn, ở trong đây thì nó sẽ có 3.400 phòng, khoảng tầm hơn trên dưới 3.000 phòng để dành cho các mục đích khác nhau, còn có cả đón tiếp các nguyên thủ ở châu Âu, tất cả các nước trên thế giới. Và tí xíu mình sẽ vào trong đó để mà tham quan những cái nội thất cũng như là những cái vật dụng xa hoa cũng như là kiến trúc, đặc biệt là kiến trúc. Các bạn có thấy đối diện cung điện là nhà thờ chính tòa Almudena, là nhà thờ chính tòa của tổng giáo phận Madrid thuộc giáo hội Công giáo Roma. Đây cũng là một trong những cái chính tòa nổi tiếng và rất là thu hút khách du lịch cũng như là những người theo đạo. Đấy, giờ mình sẽ đi vào trong đây để mà tham quan tòa lâu đài. Are you doing YouTube? Yeah. Can I be in your YouTube? Yeah, YouTube channel. Okay. Yes. Hi. What's your name? Caitlin. Caitlin. Oh. Goodbye. Bye. Bạn đã bảo là tôi có thể xuất hiện ở trên trang YouTube của mày không? Dễ thương quá. Channel now. Okay. What is it called? Okay. It's me. You are very popular. Yeah, I'm going to be in your... I will subscribe to you. Okay, goodbye. Mấy đứa nhóc bên đây tụi nó rất là thích cái kiểu mà ai mà làm YouTube nha. Tụi nó thấy nó, tụi nó cứ chạy lại hỏi: ôi, kênh của mày là gì? Mày cho tao biết kênh đi, cho tao được xuất hiện trên kênh YouTube của mày với. Dễ thương, dễ sợ. Rồi, bây giờ mình sẽ vào trong lâu đài của nhà vua. Bây giờ thì hoàng gia Tây Ban Nha không có sống ở đây. Ở đây bây giờ chỉ là nơi để tham quan thôi. Hoàng gia Tây Ban Nha họ sẽ sống ở một nơi khác. Ở đây sẽ có khoảng 70 bậc thang để mà mình bước lên. Wow. Wow. Wow, các bạn nhìn cái chân kia. Kiểu đúng nghĩa xa hoa, lộng lẫy và hoành tráng luôn á. Wow. Oh. Nhìn như cái bức tranh vẽ họ vẽ trên trần nhà ấy. Ôi mỏi cổ quá. Nhưng mà đúng thật sự là mình rất là kinh ngạc luôn á. Và xung quanh kìa những cái chi tiết chạm trổ họ dát vàng. Wow. Mình sẽ đi tiếp lên đã. Wow. Những cái bậc thang này họ làm bằng đá đó, đá tự nhiên. Đúng là Tây Ban Nha từng là một vương triều. Người ta hay gọi là đế quốc Tây Ban Nha đó. Một trong những nước có nền kinh tế phát triển bậc nhất châu Âu thời đó. Bây giờ thì lại là một trong những nước phát triển thấp nhất châu Âu. Ở trong đó họ không cho mình quay phim nên chắc mình sẽ không quay được. Nên mọi người thông cảm nha, mình chỉ quay được tới đoạn này thôi. Vào đó là không quay phim được rồi. Mình vừa mới tham quan một vòng xong cung điện Hoàng gia Tây Ban Nha. Thật sự mà nói mình kiểu như đi từ bất ngờ này sang bất ngờ khác. Có nghĩa là lúc bên ngoài mình quay cho các bạn nó chỉ là cho trên thang điểm 10 thì nó chỉ là 3 điểm thôi. Vào trong nó sẽ là 9 điểm, 10 điểm. Rất là tiếc. Nhưng mà thật sự cũng đúng thôi. Tại vì họ không cho chụp hình hay là quay phim là cũng có lý do của họ. Tại vì nếu mà quay phim chụp hình lên hết thì sau này người ta biết hết rồi người ta đâu còn đi nữa, đúng không? Nhưng mà thật sự nếu mà bạn nào đến Tây Ban Nha, đến Madrid thì mình khuyên nên dành ra 10 euro để mà vào đây để tham quan cái cung điện này. Nó là một cái gì đó cực kỳ xa hoa và lộng lẫy. Nó khác hoàn toàn những gì mình thấy ở trên hình ảnh luôn. Các bạn sẽ nhìn thấy trên trần những cái đường họa tiết, những cái đường hoa văn họ chạm khắc, chạm trổ, họ vẽ. Họ ốp cả gỗ, cả gốm, cả sứ, cả kim loại lên trên đó. Trời ạ, nó là vẽ những cái hình ảnh rất là sống động và nhìn y chang thật vậy đó.
xong rồi còn cả những cái phòng ăn, phòng tiếp khách này nọ của nhà vua cực kỳ lộng lẫy. Ở đây thì có khoảng trên 3.000 phòng lận, nhưng mà họ chỉ cho mình xem những cái căn phòng chính giống như các sảnh này, các phòng tiếp khách này, rồi phòng ăn này, rồi những cái nơi mà nhà vua nghỉ ngơi, vẽ tranh. Nhưng mà nhiêu đó thôi đã thấy rất là hoành tráng rồi. Mình nghĩ là 10 euro đây là một trong những cái số tiền bỏ ra xứng đáng nhất trong cái chuyến đi Tây Ban Nha này. 10 euro thật sự nó giống như là nó rất là sướng á, cảm giác giống như là nó rất là thỏa mãn. Mình vừa được nhìn nè, vừa được hiểu thêm nhiều thứ về văn hóa của họ, mà lại được cảm thấy bị thán phục bởi sự hoành tráng cũng như sự tinh tế trong những cái chạm khắc, trong những cái chi tiết trên tường, trên thảm, trên trần. Ôi, lâu lắm rồi mình mới khen thật nhiều một cái điều gì đó như vậy. Bây giờ mình sẽ đi một vòng ở đây nữa. Ui gió quá. Xong rồi mình sẽ hy vọng là trời sẽ nắng lên. Trời vẫn còn mây nhiều quá, phải trời nắng thì mình sẽ đi qua bên kia có một cái đền thờ Ai Cập để mà có thể nhìn qua đây ngắm. Gió thổi bay cái camera mình luôn. Bởi vậy mà các bạn có thấy là ôi vừa mới nắng lại hết nắng rồi. Thời tiết ở Madrid thật là mệt thiệt chứ. Mình đang trên đường đi đến một cái đền thờ Ai Cập tên là Debod, một trong những cái đền thờ khá là gần cái cung điện hoàng gia mình đi vừa lúc nãy. Đi bộ đây khoảng tầm 500 m là tới rồi. Ở đó mình có thể ngắm được một phần hoàng hôn và một phần của cung điện ở từ trên cao. Thì cái đền thờ Debod này là được Ai Cập tặng cho Tây Ban Nha vào khoảng năm 1900, vào những năm 1960 á. Thì lúc đó Ai Cập họ xây một cái đập chứa nước. Thì khu đó là hạn hán mà nên họ xây đập chứa nước. Nhưng mà không may là cái đập chứa nước này nó làm ảnh hưởng tới những cái công trình đền đài ở xung quanh, ở trong cái khu vực cái hồ chứa nước. Lúc đó UNESCO họ mới là kêu gọi những cái nước trên thế giới chung tay để mà hỗ trợ Ai Cập để mà cứu những cái di sản văn hóa đó. Thì Tây Ban Nha là một trong những nước đã tham gia cứu trợ lúc đó. Vậy nên Ai Cập họ cho tặng nguyên một cái đền thờ để dựng đến đây. Và bây giờ nó thành một cái điểm tham quan du lịch, cộng với khu đó là một cái công viên có cái view rất là đẹp nữa. Bây giờ thì chắc là họ không có cho mình vào trong tham quan đâu, tại vì hơi trễ rồi. Các bạn mà muốn vào trong tham quan phải đến sớm một xíu, 5-6 giờ là họ đã đóng cửa rồi. Đố các bạn bây giờ đang là mấy giờ? Bây giờ là 6 giờ ở Madrid, tầm 6 giờ, 5-6 giờ nhưng mà trời vẫn còn sáng. Ở đây thì khoảng tầm 7 giờ, 7 giờ rưỡi mới tối. Tại đang là mùa xuân á. Các bạn có thấy mấy cây hoa đào không? Nó đã tàn một phần rồi. Nó tàn không là nó chưa nở hết. Nếu mà chưa nở hết thì vẫn còn nụ rất là nhiều. Nếu mà nở hết sẽ rất là đẹp. Ở đây có ghi là xin chào quý khách, đền thờ Debod hiện tạm thời vẫn đang đóng cửa, xin thứ lỗi vì sự bất tiện này. Nghĩa là trước đây thì mình thấy họ vẫn mở cửa cho vào tham quan, trong đó có cả những cái hình vẽ, những cái kiến trúc, những cái điêu khắc này nọ của người Ai Cập ở phía bên trong đền. Nhưng bây giờ họ đóng cửa, không biết rõ lý do, họ không cho vào tham quan nữa. Khá là tiếc ha. Thôi để để có lý do để lần sau còn quay lại Madrid nữa chứ. Kia là một góc có thể view nhìn qua cung điện một phần thành phố Madrid. Te la encuentra, mira, ponle la mano. De Utah, Oh. ¿Qué come? Bellota. Bellota come, bellota fry. Ồ, nó thấy đồ ăn rồi nên nó leo lên lại.
Siéntate, siéntate. Bây giờ mình đang ở một cái tiệm chuyên về bò beef steak ở thủ đô Madrid. Thì ở Tây Ban Nha thì các bạn nếu mà đến Tây Ban Nha thì nhất quyết không nên bỏ qua cái món thịt bò, tại vì bò ở Tây Ban Nha khá là đặc biệt. Thứ nhất là cái tuổi giết mổ của bò bên đây cũng khá là trẻ, vậy nên cái thịt bò nó cũng sẽ mềm và có cái hương vị đặc biệt hơn. Mình có kêu một phần bò đen Angus. Angus là giống bò khá là nổi tiếng rồi. Các bạn có thể lên Google tìm ra rất là nhiều. Thịt bò này thì nó kiểu sẽ có mỡ và thịt xen lẫn nên thịt nó sẽ mềm và thơm hơn. Và mình đang chờ đầu bếp bên kia họ đang chế biến và họ mang ra cho mình. Quán này thì cũng kiểu nhỏ nhắn xinh xắn này, không quá lớn nhưng mà chuyên về bò và mọi người đến đây rất là hay kêu bò ra ăn. Ở đây là mình đang nhìn thấy ở đây như là họ cho mình cái phần thăn lưng của bò và có một miếng khoai tây ở đây và một cái trái ớt nướng. Mình có kêu thêm một ít salad trộn với lại cái sốt mà họ cái dầu ô liu, sốt dầu ô liu của họ đã làm ở bên đây xong. Vì chỗ ngồi khá hạn chế nên mình không có quay nhiều góc cho mọi người xem được, mọi người cũng thông cảm. Ở đây thì họ chỉ nướng bò, không cần phải ướp nhiều gia vị, họ chỉ nướng lên như vậy, rắc với một ít muối hạt. Mình sẽ ăn thử cái miếng này. Ở đây hồi nãy mình chiên medium và hơi chín một xíu rồi. Vì họ rắc muối hạt á, cho nên đôi khi nó sẽ hơi mặn. Bạn nào mà ăn ấy thì nên dụ cái muối ra bớt. Tại vì mình thấy ở đây họ ăn hơi mặn. Người Việt mình thì ăn nhạt hơn. Lúc nào mình cũng sẽ phủi bớt muối ra. Thịt bò Angus thì nó đã có những cái mỡ nằm trong cái thớ thịt đó, khi nướng lên cái mỡ nó sẽ tiết ra và nó làm cái thịt nó mềm hơn, rất là ngon. Thường cái thịt bò mà làm beef steak ngon nhất á là thân ngoại và thân nội, ngay cái chỗ phần chữ T á, T-bone á, xích lên trên xíu nữa sẽ có thân lưng, cũng khá là ngon. Bạn nào mà thích ăn béo hơn một xíu thì có thể nói họ lấy cái phần thân mà gần vai thì nó sẽ có nhiều mỡ và gân và kết cấu thịt nó sẽ mềm hơn, béo hơn. Salad ở Tây Ban Nha cũng rất là ngon nha, rất là tươi. Và thời tiết lạnh nhưng mà rau nó đã lạnh sẵn á. Bạn nào mà đến Tây Ban Nha nhất định phải thử thịt bò. Nó sẽ là một cái trải nghiệm khác hoàn toàn so với thịt bò mà mình ăn ở Việt Nam. Mà một phần thịt bò trong nhà hàng như vậy giá cũng không đắt lắm đâu, từ 10 euro cho tới 20 euro tùy theo cái vị trí thịt và tùy theo cái giống bò. Cái điều đặc biệt mà ở Tây Ban Nha mình thấy được là cái tuổi giết mổ bò rất là trẻ, tầm khoảng 15-16 tháng thôi. Người ta còn gọi đó là bê non, bò non á, còn trên 2 tuổi đã được gọi là bò trưởng thành rồi. Cho nên cái tuổi giết mổ nó nhỏ như vậy, thành ra thịt bò nó sẽ mềm và đặc trưng hơn so với thịt bò ở những nơi khác. Bây giờ thì chắc là mình sẽ ăn tiếp cái phần bò của mình đây, rồi sẽ tiếp tục tham quan cái thủ đô Madrid. Ở đây là gần quảng trường Sol. Sẽ vào đây để mua một cái ly nước ép uống, khá là khát nước rồi. Và giá ở đây rất là tốt, chỉ có khoảng 1 euro một ly thôi, và họ có niêm yết giá ở đây và trái cây tươi ở đây. Và mình sẽ mua một ly nước để uống, nãy giờ cũng khát nước rồi. Được khoảng 7-8 chai dầu gì đấy, có vẻ giống sinh tố hơn là nước ép vậy. Các bạn để ý khi các bạn đến Tây Ban Nha, các bạn thấy người ta hay dùng nước từ vòi ra để mà chế biến luôn, thì thật sự cái đó rất là bình thường. Nước ở đây nó đã đủ chất lượng khi mà từ vòi để cho mình uống rồi, không có cần phải nấu lên hay là lọc lại giống như ở Việt Nam đâu. Cửa hàng tên là Two Fruta, là họ sẽ dâu tươi và bỏ một ít nước vào và xay nhuyễn lên thôi, gọi là ép dâu cũng hơi sai ha. Khá là ngon và họ không có bỏ đường, hồi nãy mình yêu cầu là không bỏ đường, nhưng mà dâu nó đã có vị hơi ngọt sẵn rồi đó. Giá 1,5 đô, 1 tới 1,5 euro ở giữa cái trung tâm như vậy là khá rẻ so với mặt bằng giá cả chung ở Madrid. Ở đây các bạn mà đi mua một chai nước suối ở trong cái cửa hàng bánh lúc nãy thôi nó cũng đã
khoảng 1,5 2 euro rồi. Mà từ cái chỗ mà ngắm hoàng hôn ngay chỗ gần cung điện á, mình về mình định ghé một quán bán đậu gà hầm rất là ngon, có gần 150 năm lịch sử bán cái món đó. Nhưng mà 8 giờ rưỡi họ mới mở cửa. Ở đây mọi người ăn rất trễ, 8 giờ 8 giờ rưỡi người ta mới đi ăn tối, cho nên mình không thể nào đợi 1 tiếng đồng hồ ở đó được, nên thành ra mình tranh thủ mình đi dạo một vòng nữa. Rồi phía trước mặt mình là quảng trường Sol rồi nè. Quảng trường Sol có nghĩa là quảng trường mặt trời, chữ Sol trong tiếng Tây Ban Nha có nghĩa là mặt trời. Giờ thì mình sẽ về lại khách sạn xong rồi tắm rửa đã, và tối tầm 10 giờ gì đó đi ra mấy cái quán nước kêu một ít bia ra ăn với tapas và ngồi nói chuyện với mọi người. Ở đây thì mọi người thức rất là khuya, tầm 2, 3, 4 giờ sáng nhiều khi vẫn còn những cái cửa hàng, những cái nhà hàng đang hoạt động, cho nên tối tầm 10 11 giờ ra mấy quán nước kêu một ít bia ra ngồi uống sẽ rất là vui. Vậy nha, hẹn gặp lại các bạn trong những cái clip sau, nhớ ủng hộ mình nữa nha. Chào tạm biệt. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.